Mến chào các bạn, hiện tại mình đang xuất phát từ đường Trần Hưng Đạo, trung tâm thành phố Quy Nhơn, chuẩn bị rẽ phải theo tuyến đường quốc lộ 19 tiếp tục đi thẳng và sau đó rẽ phải vào đường Võ Nguyên Giáp là các bạn đã có thể đến với công trình và cầu Thị Nại, Quy Nhơn. Cầu Thị Nại nằm cách trung tâm thành phố Quy Nhơn khoảng chừng 5 km. Hướng di chuyển này, các bạn cũng có thể tham quan những địa điểm du lịch phổ biến nổi tiếng điển hình như Kỳ Co, Eo Gió, Hòn Khô, Chùa Ông Núi, cắm trại Bãi Rạng, khám phá láng chài Nhân Lý, đồi cát Phương Mai. Những địa điểm này sẽ góp phần gia tăng thêm những thú vị dành cho bạn trong chuyến hành trình du lịch tại Quy Nhơn xinh đẹp này nhé. Cầu Thị Nại Quy Nhơn là một trong những địa danh không chỉ tạo nên sự nổi bật cho nền kinh tế, xã hội của tỉnh Bình Định, mà còn là điểm đến thu hút khách du lịch bởi sự độc đáo cũng như những cảnh sắc thiên nhiên mà nơi đây thừa hưởng. Nếu bạn có dịp ghé thăm Quy Nhơn xinh đẹp, hãy ghé đến cầu Thị Nại Quy Nhơn để có thể tận mắt chiêm ngưỡng vẻ đẹp hoang sơ, bình yên và sở hữu những bức ảnh check-in độc đáo tại siêu công trình này, cũng như được hít bầu không khí trong lành, mát mẻ. Tất cả sẽ tạo nên những trải nghiệm khó quên trong chuyến hành trình du lịch của bạn. Cầu Thị Nại là một công trình nối liền giữa thành phố Quy Nhơn và Nhơn Hội, gồm 54 nhịp và tổng chiều dài toàn tuyến cầu lên đến 7 km. Siêu công trình này bao gồm một cây cầu chính vượt qua đầm Thị Nại và 5 cây cầu nhỏ bắc qua sông Hà Thanh. Cầu Thị Nại Quy Nhơn được khởi công xây dựng vào năm 2002 và khánh thành đưa vào khai thác sau 4 năm xây dựng công trình. Đặc biệt, cây cầu này được xem là một trong những công trình mang tính biểu tượng của người dân tại tỉnh Bình Định, khi được xem là cây cầu vượt biển dài nhất tại Việt Nam vào thời điểm khánh thành, góp phần thúc đẩy nền kinh tế, xã hội của tỉnh nói chung, cũng như thu hút đông đảo khách du lịch đến đây khám phá bán đảo Phương Mai. Bán đảo Phương Mai thuộc phía đông bắc thành phố Quy Nhơn, vốn từng là nơi hoang vu trước kia, nhưng giờ đây đang là địa chỉ đầu tư hấp dẫn và đang trở thành một điểm đến có sức hút đối với khách du lịch. Nằm về phía đông đầm Thị Nại, bán đảo Phương Mai như một tấm bình phong khổng lồ án ngữ phía biển cho thành phố Quy Nhơn. Bán đảo Phương Mai gồm 3 xã Nhân Lý, Nhơn Hội, Nhơn Hải và phường Hải Cảng. Đây là một vùng núi thấp có nhiều ngọn dốc nhô, cao nhất là đỉnh núi đen cao 361 m và một số đỉnh khác như Hòn Mai, Nhịp Chữ. Bán đảo Phương Mai được nối với dãy Triều Châu bằng một dãy núi dài chừng 2 km, bề ngang nơi hẹp nhất chỉ độ 500 m có tên là eo vượt. Tận cùng phía nam của bán đảo trông như một lưỡi nhọn hình mũi mát, có nhiều hốc đá hiểm trở, nơi chim yến thường kéo về làm tổ. Nơi đây được gọi là mũi mát hay mũi yến. Dãy núi phía tây bắc mũi mát có một nhánh nhỏ, nhọn sắc như nanh cọp, được gọi là gành hổ. Nằm kẹp giữa hai dãy núi này là một động cát, trên có bào nước ngọt khá lớn. Đến với bán đảo Phương Mai, các bạn tham quan các địa danh nổi tiếng Quy Nhơn như Eo Gió gần bãi biển Nhân Lý, mang trong mình nét đẹp hoang sơ với eo biển xanh. Những dãy núi đá cao bao quanh với nhiều hình thù lạ mắt tạo thế uốn cong như muốn ôm trọn eo biển hút gió tuyệt đẹp. Nét độc đáo cuốn hút của eo gió được tạo nên từ đá và nước. Dưới chân núi là bãi đá đẽ với những con đường gập ghềnh. Bãi đá được bào mòn từ nước biển qua năm tháng nên có nhiều kích thước và hình dạng kỳ thú. Bên cạnh đó, ở đây còn có 19 hang yến với những cái tên rất ngộ nghĩnh như hang Kỳ Co, hang Ba Nghé, hang Dơi, hang Sức Khỏe. Bãi biển Kỳ Co với cát trắng tuyệt đẹp giữa hai bờ đá khổng lồ, nhìn từ trên cao xuống, toàn cảnh Kỳ Co thật hùng vĩ và tráng lệ. Đến đây, du khách có thể đi bộ dọc theo bãi biển ngắm khung cảnh nên thơ của trời, biển và đá núi, bơi trong làn nước trong xanh quyến rũ và đi thuyền. Trước kia, chỉ có thể đến Kỳ Co bằng thuyền, được thuê từ các làng Eo Gió, Nhân Lý, Xương Lý hoặc Nhân Hải, nhưng gần đây có thể đi xe trung chuyển hoặc đi bộ theo một con đường đẹp tuyệt chạy qua các vách đá phía nam Eo Gió đến tận con dốc cuối cùng, quãng đường khoảng 6 km. Đảo Hòn Khô, còn được gọi là Cù Lao Hòn Khô, nằm ngoài khơi gần bãi biển Nhân Hải, thu hút sự tò mò và thích thú của khách du lịch nhờ làn nước sạch, bãi cát trắng mịn, đồng cỏ xanh và những rạn san hô tuyệt đẹp. Điểm thú vị là từ tháng 3 đến tháng 9, du khách đến Hòn Khô, Quy Nhơn có thể khám phá con đường xuyên biển độc đáo dài hơn 500 m, nối liền hai dãy núi. Không phải lúc nào cũng có thể nhìn thấy con đường độc đáo này do mực nước lên xuống tùy theo từng mùa. Con đường xuyên biển chỉ xuất hiện khi thủy triều rút.
Hội mang đến cho bạn những khoảnh khắc thú vị và đáng nhớ qua video hàng ngày trên kênh YouTube này.